Khi Đàm Tùng Vận 34 tuổi ở cùng khung hình với Trương Nghệ Mưu 53 tuổi, tôi nhận ra rằng phụ nữ hơi béo là đẹp nhất. Trong làng giải trí nơi độ gầy được coi là sắc đẹp, các sao nữ dường như được đo bằng một thước đo vô hình. Nếu không cẩn thận, họ sẽ bị gắn mác béo và thu hút vô số lời phàn nàn. Nhưng đôi khi, nhìn những nữ diễn viên gầy như cọc tre, bị gió thổi ngã, thực sự khiến người ta cảm thấy nhàm chán. Không, mới đây, Đàm Tùng Vận 34 tuổi và Trương Nghệ Mưu 53 tuổi đứng chung một khung hình tại lễ trao giải Kim Ưng. Điều này đã lật đổ hoàn toàn nhận thức của tôi về vẻ đẹp và khiến tôi vô cùng cảm thấy mình hơi khác thường. Nữ thần béo, sự quyến rũ vô hạn. 1. Đàm Tùng Vận, công chúa ngọt ngào vs nữ thần sức khỏe. Khi nhắc đến Đàm Tùng Vận, ấn tượng đầu tiên của mọi người chắc chắn là cô gái nhà bên ngọt ngào, dễ thương. Khi xuất hiện tại lễ trao giải Đại Bàng Vàng, cô trông giống như một nàng công chúa bước ra từ truyện cổ tích, quý phái và thanh lịch nhưng lại thông minh và dễ thương. Diện chiếc váy dây rút đính kim cương dòng Hakik Xuân Hè 2025, kết hợp với mái tóc dài hơi xoăn và phụ kiện tóc lá bạc đặt làm riêng, cô ấy đơn giản là xinh đẹp đến nghẹt thở. Bản thân khuôn mặt baby của Đàm Tùng Vận chính là điểm cộng của cô, và vẻ ngoài này khiến khí chất ngọt ngào của cô lên đến đỉnh điểm. Làn da trên khuôn mặt hồng hào và thanh tú của cô ấy mịn màng và săn chắc. Khi cô ấy cười, làn da lỏng lẻo và không căng thẳng, không hề thấy dấu vết của vết sẹo hay phẫu thuật thẩm mỹ. Hình dáng của cô ấy cũng vừa phải. Chiếc váy ống bó sát làm nổi bật những đường cong tròn trịa và đầy đặn của cô ấy. Xương quai xanh của cô ấy nhỏ và chiếc cổ thiên nga của cô ấy thon thả nhưng không hề bị teo lại. Cô ấy thực sự đáng ghen tị. Trong những bức ảnh chụp trực tiếp, Đàm Tùng Vận cũng có một vòng tạm biệt thịt rõ ràng trên cánh tay. Tuy nhiên điều này không hề ảnh hưởng đến nhan sắc của cô mà còn khiến cô trông chân thực và chân chất hơn. Ai nói sao nữ phải gầy như cây tre, thân hình hơi béo như Đàm Tùng Vận mới là người khỏe mạnh và bắt mắt nhất. Cô dùng chính sức lực của mình để chứng minh rằng tuổi tác không phải là điều kiện của nhan sắc, hình thể cũng không phải là tiêu chí để đánh giá vẻ đẹp. Khỏe mạnh, thoải mái là đẹp nhất. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận trong phim cũng rất đáng chú ý, dù là phim thành thị hay phim cổ trang, cô đều có thể dễ dàng điều khiển. Hình dáng và khí chất của cô mang đến cho người ta hiệu ứng thị giác vừa phải, với vẻ ngoài thanh tú, nhanh nhẹn của một cô gái nhà giàu và sự sang trọng, quý phái của một gia đình giàu có. Khí chất phức tạp này chính xác là nét quyến rũ của Đàm Tùng Vận. 2. Trương Nghệ Mưu, nữ thần tăng trưởng ngược vs bản chất thật. Hãy nói về Trương Nghệ Mưu, đại diện hơi say của làng giải trí trong nước. Cô luôn mang đến tiếng cười mỗi khi xuất hiện. Tại lễ trao giải Kim Ưng, khoảnh khắc cô suýt vấp phải mép sân khấu thực sự rất đáng sợ. Nhưng sau đó cô đã dùng trạng thái thoải mái và hài hước của mình để hóa giải sự xấu hổ, khiến người ta liên tưởng đến Tong Xiang Yu trong Ulin Gaiden. Trạng thái tinh thần của Trương Nghệ Mưu thực sự đã vượt xa, năm tháng dường như không để lại nhiều dấu vết trên khuôn mặt cô. Dưới lăng kính sắc đẹp không cần filter, làn da mặt săn chắc, căng bóng. Dù vết chân chim xuất hiện ở khóe mắt khi cười nhưng cơ bắp đầy đặn và vẻ nữ tính làm mờ đi tuổi thật của cô, không quá lời khi nói rằng cô là một người đẹp có chiều cao đảo ngược. Vóc dáng của Trương Nghệ Mưu cũng là một điểm nhấn, mặc áo ống đen và váy xẻ cao, cô có đôi chân dài, thon và thẳng, giống như một con thiên nga đen lười biếng và quý phái. Vóc dáng của cô không phù hợp với gu thẩm mỹ dị dạng của làng giải trí trong nước. Bờ vai tròn trịa và phần lưng béo được chiếc váy kéo dài khiến cô trông thật và tự nhiên hơn. Vẻ đẹp chân thực và tự nhiên này là cảm động nhất. Khi Trương Nghệ Mưu và Đàm Tùng Vận đứng chung một khung hình, hai sao nữ, hơi béo, đứng cạnh nhau, cả sân khấu như bừng sáng. Thiên nga trắng quý phái gặp thiên nga đen thanh lịch, họ có cùng dáng người cao tròn, ngoại hình xinh đẹp với chiều cao trái ngược. Họ đẹp đến mức
khiến người ta không thể rời mắt. Họ dùng chính sức lực của mình để chứng minh rằng nữ thần béo cũng có thể tỏa sáng trong làng giải trí. 3. Thẩm mỹ giải trí nội bộ, theo đuổi bất thường vs lành mạnh và tự nhiên. Nói đến phải kể đến tiêu chuẩn thẩm mỹ của nội thất giải trí. Trong thời đại mà độ gầy được coi là vẻ đẹp, các ngôi sao nữ sẽ tìm mọi cách để duy trì vóc dáng của mình. Ăn kiêng, tập thể dục, hút mỡ, phẫu thuật thẩm mỹ, tất cả các phương pháp đều có sẵn. Nhưng đôi khi, người ta thực sự cảm thấy hơi xót xa khi nhìn những nữ diễn viên giảm cân chỉ vì gầy. Lấy Chao Lucy làm ví dụ, tại sự kiện Vogue Power of Fashion, cô mặc chiếc váy ống khoe đường sự nghiệp, nhưng khi tạo dáng, dưới nách xuất hiện 2 cục thịt khiến người ta dở khóc dở cười. Mặc dù người hâm mộ đã cố gắng hết sức khẳng định đây là cơ bắp có được sau khi tập luyện, nhưng nhìn đôi vai gầy gò, cánh tay tê dại của cô, nhưng lời giải thích này rõ ràng là không thuyết phục. Ngoài ra còn có Guli Naza, khuôn mặt của cô chắc chắn là vũ khí trên thảm đỏ, nhưng vì theo đuổi vẻ đẹp trắng trẻo và gầy gò nên dáng người của cô mang đến cho người ta cảm giác cực kỳ không khỏe. Mặc một chiếc váy cổ yếm màu trắng, đôi vai trần to như thước vuông, hông thẳng tắp, đường nét bụng còn to hơn cả ngực. Thân hình như vậy quả thật không đẹp mắt. Hãy nói về Chu Đông Vũ, nhân vật tiêu biểu của làng giải trí trong nước với thân hình gầy gò. Khi tham gia các hoạt động của thương hiệu Boucheron, anh chàng nhất quyết khoe dáng sexy. Chiếc váy chữ V khoét sâu đến tận rốn nhưng không hề để lộ dấu vết sự nghiệp của cô. Khi anh và Tiêu Chiến đứng chung một khung hình, đường nét ngực của Chu Đông Vũ không lớn bằng cơ ngực của Tiêu Chiến. Điều này thực sự đáng kinh ngạc. Những nữ diễn viên này đang cố gắng giảm cân để có thân hình thon gọn, nhưng kết quả lại hoàn toàn ngược lại. Họ không những không đạt được kết quả như mong muốn mà còn khiến bản thân trông thiếu tự nhiên và không khỏe mạnh. Nếu so sánh thì nhan sắc của Đàm Tùng Vận và Trương Nghệ Mưu đặc biệt quý giá. Họ dùng chính sức lực của mình để chứng minh rằng vẻ đẹp không nằm ở gầy gò mà ở trạng thái khỏe mạnh, tự nhiên. 4. Nữ thần hơi béo, tự tin và thanh lịch vs điềm tĩnh và điềm tĩnh. Đàm Tùng Vận và Trương Nghệ Mưu có thể trở thành đại diện của nữ thần béo không chỉ vì họ có dáng người và ngoại hình khỏe mạnh, tự nhiên, mà còn vì họ có khí chất tự tin, lịch lãm và thái độ điềm tĩnh. Trong hội chợ danh vọng và vận may của làng giải trí, các nữ diễn viên thường phải đối mặt với nhiều áp lực và thử thách khác nhau. Tuy nhiên, Đàm Tùng Vận và Trương Nghệ Mưu đã có thể bình tĩnh đối mặt với những áp lực và thử thách này, đồng thời chinh phục khán giả bằng sức mạnh và sự quyến rũ của mình. Họ không cảm thấy tự ti hay lo lắng vì hình dáng hay ngoại hình của mình, mà dùng sự tự tin, sang trọng để thể hiện sự quyến rũ của mình. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận và Trương Nghệ Mưu trong vở kịch cũng rất đáng chú ý. Họ có thể dễ dàng kiểm soát nhiều vai trò và phong cách khác nhau, nâng cao kỹ năng diễn xuất và sự quyến rũ của mình lên đến đỉnh điểm. Thái độ điềm tĩnh và sức mạnh này đã giúp họ giành được vô số lời khen ngợi và người hâm mộ trong làng giải trí. 5. Đừng để bị thẩm mỹ bất thường bắt cóc nữa. Nói nhiều rồi, tôi thực sự muốn nói với bạn một sự thật, đừng để bị thẩm mỹ dị thường bắt cóc nữa. Vẻ đẹp không nằm ở vóc dáng gầy gò hay tỷ lệ cơ thể hoàn hảo, mà ở sự khỏe mạnh, tự nhiên và khí chất tự tin, thanh lịch. Đàm Tùng Vận và Trương Nghệ Mưu đã chứng minh sự thật này bằng chính sức lực của mình. Họ chinh phục trái tim khán giả và người hâm mộ bằng vẻ đẹp, sự tự tin và sang trọng của mình. Trong thời đại mà gầy được coi là đẹp, họ cho chúng ta biết bằng hành động của mình, những nữ thần hơi béo cũng có thể tỏa sáng trong làng giải trí. Vâng, các cô gái, đừng gầy đi chỉ vì muốn gầy đi. Sức khỏe là điều quan trọng nhất. Điều quan trọng nhất là ăn nhiều đồ ăn ngon, tập thể dục nhiều hơn, giữ thái độ tốt và sống cuộc sống của riêng mình. Một câu, Đàm Tùng Vận và Trương Nghệ Mưu thật đẹp đôi. Họ đã dùng sức mạnh của chính mình để chứng minh ý nghĩa tối thượng của nữ thần béo. Mong rằng các sao nữ của làng giải trí trong nước có thể thả mình,
càng sớm càng tốt và tận dụng hết khả năng của mình để mang đến cho khán giả những tác phẩm xuất sắc hơn nữa.